Hi, chào mọi người đến với kênh Đi Mô Rửa nha. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc bẽ chồn xinh xắn và đáng yêu như này nha. Nguyên liệu mình sử dụng là len nhung gỗ và một ít len miêu cotton 50g. Mình sẽ gắn link các nguyên liệu ở phần bên dưới. Mọi người có thể nhấn vào link để mua. Để móc bẽ chồn này thì mình sử dụng kim 2.5mm. Đầu tiên thì ta sẽ móc phần chân. Ta tạo một vòng tròn ma thuật. Ta sẽ bắt đầu với phần len màu trắng. Tạo một vòng tròn ma thuật lên một mũi bỉnh. Sau đó ta sẽ móc vào vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Sau khi mà móc xong 6 mũi đơn thì ta sẽ rút vòng tròn ma thuật lại. Sau đó ta sẽ móc một mũi trượt vào chân mũi đơn đầu tiên để kết hàng. Ta lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng thứ hai. Ở hàng thứ hai thì mỗi chân ta sẽ móc là một mũi đơn. Ta sẽ móc tổng cộng là 6 mũi đơn. Sau khi mà móc xong 6 mũi đơn thì ta sẽ trượt kết hàng và lên một mũi bỉnh, sau đó cắt lên. Ta sẽ giấu phần len thừa này đi. Sau đó thì ta sẽ làm tương tự thêm một phần chân như vậy, nhưng mà không cắt len nha. Ta lên một mũi bỉnh để nối phần chân còn lại. Để nối phần chân còn lại thì ta sẽ móc một mũi trượt vào chân bất kỳ của chân. Lên một mũi bỉnh. Ở chân mình lên mũi bỉnh thì ta sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Ta dùng ghim đánh dấu để đánh dấu chân đầu tiên nha. Chân tiếp theo ta cũng sẽ móc một mũi đơn. Tương tự chân thứ 3, thứ 4, thứ 5, thứ 6 ta móc vào mỗi chân là một mũi đơn. Sau khi mà móc xong tổng cộng là 6 mũi đơn thì ta sẽ móc vào chân bỉnh. Ta móc vào đây một mũi đơn. Sau đó sang chân còn lại ta móc vào mỗi chân là một mũi đơn. Và ta móc tổng cộng là 6 mũi đơn. Sau khi mà móc xong 6 mũi đơn thì ta tiếp tục móc một mũi đơn vào chân bỉnh. Vậy là ta đã hoàn thành xong hàng thứ 3. Để kết thúc hàng thứ 3 thì ta sẽ móc một mũi trượt vào chân mũi đơn đầu tiên để kết hàng. Lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng thứ 4. Hàng thứ 4, chân đầu tiên ta móc một mũi đơn. Chân thứ 2 ta cũng sẽ móc một mũi đơn. Chân thứ 3 ta móc 2 mũi đơn cho một chân hay còn gọi là mũi tăng.
Tiếp tục chân kế tiếp ta móc một mũi đơn. Chân tiếp theo ta móc một mũi đơn. Và chân kế tiếp ta móc một mũi tăng. Tiếp tục chân kế tiếp ta móc một mũi đơn. Hai chân tiếp theo ta móc mỗi chân một mũi đơn. Chân kế tiếp ta móc một mũi tăng. Hai chân tiếp theo ta móc mỗi chân một mũi đơn. Tiếp tục chân kế tiếp ta móc một mũi tăng. Và chân cuối cùng ta móc một mũi đơn. Kết thúc hàng thứ tư, ta trừ kết hàng lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng 5. Ở hàng 5 thì mỗi chân ta sẽ móc là một mũi đơn. Ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn, ta móc cho đến cuối hàng. Hàng này thì ta sẽ móc tổng cộng là 18 mũi đơn nha. Sau khi mà móc xong 18 mũi đơn thì ta sẽ trừ kết hàng lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng thứ 6. Và hàng thứ 6, 7, 8 ta móc tương tự như hàng thứ 5, mỗi hàng ta móc là 18 mũi đơn. Sau khi mà móc xong hàng thứ 8 thì ta sẽ trừ kết hàng và lên một bỉnh để bắt đầu hàng 9. Ở hàng 9, 3 chân đầu tiên ta móc mỗi chân một mũi đơn. Tiếp theo thì ta sẽ móc một mũi giảm. Tám chân kế tiếp ta móc mỗi chân một mũi đơn. Sau khi móc xong 8 mũi đơn thì tiếp theo ta móc một mũi giảm. Và 3 chân cuối cùng ta móc mỗi chân một mũi đơn. Kết thúc hàng thứ 9, ta trừ kết hàng lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng 10. Ở hàng 10 thì mỗi chân ta sẽ móc là một mũi đơn. Ta sẽ móc mũi đơn cho đến cuối hàng. Và hàng này thì ta sẽ có tổng cộng là 16 mũi đơn nha. Sau khi mà móc xong 16 mũi đơn thì ta sẽ trừ kết hàng và lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng 11. Hàng 11 đến hàng 13 thì ta sẽ móc tương tự như hàng thứ 10. Mỗi hàng ta móc là 16 mũi đơn. Sau khi mà móc xong hàng 13 thì ta sẽ trừ kết hàng và lên một bỉnh để bắt đầu hàng 14. Trước khi mà bắt đầu hàng 14 thì ta sẽ nhồi bông nha.
bắt đầu hàng 14. Đầu tiên ta sẽ móc một mũi giảm. Mười 14 chân tiếp theo ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Sau khi móc xong 14 mũi đơn thì ta sẽ trượt kết hàng, lên một mũi bính để bắt đầu hàng 15. Ở hàng 15 thì 13 chân đầu tiên ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Ở hai chân cuối cùng thì ta sẽ móc là một mũi giảm. Kết thúc hàng 15 ta trượt kết hàng, lên một mũi bính để bắt đầu hàng 16. Ở hàng 16 thì mỗi chân ta sẽ móc là một mũi đơn. Hàng này thì ta cũng sẽ móc làm mũi đơn cho đến cuối hàng. Ta có tổng cộng là 14 mũi đơn. Kết thúc hàng 16 ta trượt kết hàng và lên một bính để bắt đầu hàng 17. Từ hàng 17 đến hàng 21 thì ta sẽ móc tương tự như hàng 16 nha. Sau khi mà móc xong hàng 21 thì ta sẽ trượt kết hàng, lên một mũi bính để bắt đầu hàng 22. Ở hàng 22 thì hai chân đầu tiên ta móc một chân một mũi đơn. Chân tiếp theo thì ta sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân. Chân kế tiếp ta cũng sẽ móc là 3 mũi đơn chung một chân. Năm chân tiếp theo ta móc mỗi chân một mũi đơn. Chân kế tiếp ta móc 3 mũi đơn chung một chân. Chân tiếp theo ta cũng sẽ móc 3 mũi đơn chung một chân. Và 3 chân cuối cùng ta móc mỗi chân một mũi đơn. Kết thúc hàng 22 ta trượt kết hàng và lên một bính để bắt đầu hàng 23. Ở hàng 23 thì mỗi chân ta sẽ móc là một mũi đơn. Hàng này thì ta cũng sẽ móc là mũi đơn cho đến cuối hàng, và tổng cộng là ta sẽ có là 22 mũi đơn. Hàng 24 và hàng 25 thì ta cũng sẽ móc tương tự như hàng 23 nha. Sau khi móc xong hàng 25 thì ta sẽ trượt kết hàng và lên một bính để bắt đầu hàng 26. Ở hàng 26, 3 chân đầu tiên ta móc mỗi chân một mũi đơn. Tiếp theo ta sẽ móc một mũi giảm. 3 chân kế tiếp ta móc mỗi chân một mũi đơn. Tiếp tục móc một mũi giảm. Chân tiếp theo ta móc một mũi đơn. 3 chân kế tiếp ta móc mỗi chân một mũi đơn. Sau đó ta móc một mũi giảm.
chân tiếp theo, ta móc mỗi chân một mũi đơn. Sau đó ta móc một mũi giảm. Và chân cuối cùng ta móc một mũi đơn. Kết thúc hàng 26, ta trượt kết hàng. Lên một mũi bỉnh để bắt đầu 27. Trước khi mà bắt đầu hàng 27 thì ta sẽ nhồi bông. Ở hàng 27 thì ta sẽ móc các mũi giảm và ta sẽ móc tổng cộng là 9 mũi giảm. Sau khi móc xong 9 mũi giảm thì ta sẽ trượt kết hàng. Ta sẽ chừa một đoạn len dài để khâu phần đầu lại nha. Ta sẽ dùng kim để khâu phần đầu lại. Ta sẽ khâu ở các chân ở bên ngoài. Vậy là ta đã hoàn thành xong phần thân. Tiếp theo thì ta sẽ móc đến phần lá sen. Ta bắt đầu với phần len màu xanh. Đầu tiên ta tạo một vòng tròn ma thuật. Sau đó ta lên một mũi bỉnh, móc vào vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Sau khi móc xong 6 mũi đơn, ta rút vòng tròn ma thuật lại. Sau đó ta móc một mũi chuột vào chân mũi đơn đầu tiên để kết hàng. Lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng thứ hai. Ở hàng thứ hai thì ta sẽ móc các mũi tăng. Mỗi chân là ta sẽ móc một mũi tăng. Tổng cộng ta có 6 mũi tăng. Sau khi móc xong 6 mũi tăng thì ta sẽ trượt kết hàng. Lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng thứ ba. Ở hàng thứ ba, chân đầu tiên ta móc một mũi đơn. Chân kế tiếp ta móc một mũi tăng. Tương tự như vậy, ta sẽ lặp lại công thức là một mũi đơn, một mũi tăng cho đến cuối hàng.
Kết thúc hàng thứ 3, ta trượt kết hàng. Lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng thứ 4. Ở hàng thứ 4, 2 chân đầu tiên ta móc mỗi chân một mũi đơn. Chân thứ 3 ta móc một mũi tăng. Tương tự như vậy, ta sẽ lặp lại công thức là 2 mũi đơn, một mũi tăng, lặp lại cho đến cuối hàng. Và kết thúc hàng thứ 4, ta sẽ trượt kết hàng lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng 5. Ở hàng 5, chân đầu tiên ta móc một mũi đơn. Chân tiếp theo ta sẽ móc 2 mũi kép chung một chân. Chân kế tiếp ta cũng sẽ móc 2 mũi kép chung một chân. Và chân tiếp theo ta móc một mũi nữa kép. Chân kế tiếp ta móc một mũi đơn. Chân tiếp theo ta móc một mũi nữa kép. 2 chân kế tiếp ta móc mỗi chân một mũi kép tăng. Tiếp tục chân kế tiếp ta móc một mũi nữa kép. Ta sẽ lặp lại công thức là một mũi đơn, một mũi nữa kép, 2 mũi kép tăng và một mũi nữa kép. Lặp lại thêm 4 lần như vậy nữa nha. Sau khi mà móc xong hàng thứ 5 thì ta sẽ trượt kết hàng và cắt lên. Ta sẽ giấu đi phần len thừa này đi. Tiếp theo ta móc đến phần cuộn lá sen. Đầu tiên ta sẽ tạo một nút thắt. Sau đó thì ta sẽ móc lên 5 mũi bỉnh, 1 mũi bỉnh, 2 mũi bỉnh, 3 mũi bỉnh, 4 mũi bỉnh và 5 mũi bỉnh. Ta bạo qua chân bỉnh đầu tiên, ta móc vào chân bỉnh tiếp theo một mũi đơn. Chân bỉnh kế tiếp ta cũng sẽ móc một mũi đơn. Tiếp theo ta cũng sẽ móc một mũi đơn và chân bỉnh cuối cùng ta móc một mũi đơn. Sau đó ta cắt lên. Tiếp theo ta sẽ móc đến phần tay. Ta dùng len màu trắng. Đầu tiên ta tạo một nút thắt. Lên 7 mũi bỉnh. Bỏ qua chân bỉnh đầu tiên. Tiếp tục móc vào chân bỉnh tiếp theo một mũi đơn. Tương tự như vậy, các chân bỉnh tiếp theo mỗi chân ta sẽ móc một mũi đơn. Tổng cộng là ta sẽ có 6 mũi đơn. Sau khi móc xong 6 mũi đơn thì ta sẽ cắt lên. Ta làm tương tự thêm một phần tay như vậy nha. Tiếp theo ta móc đến phần đuôi. Ta cũng sẽ tạo một nút thắt. Sau đó ta lên 12 mũi bỉnh. Bỏ qua chân bỉnh đầu tiên. Ta móc vào chân bỉnh thứ hai một mũi nữa kép. Chân bỉnh kế tiếp ta cũng sẽ móc một mũi nữa kép. Chân tiếp theo ta móc một mũi đơn. Và chân kế tiếp ta cũng sẽ móc một mũi đơn. 7 chân bỉnh còn lại ta sẽ móc vào mỗi chân là một mũi trượt. Sau khi mà móc xong 7 mũi trượt thì ta sẽ cắt lên. Tiếp theo ta sẽ móc đến phần tay. Ta cũng
sẽ tạo một nút thắt. Sau đó ta lên 5 mũi bính, 1 mũi bính, 2 mũi bính, 3 mũi bính, 4 mũi bính và 5 mũi bính, sau đó cắt len. Bước cuối cùng là ta sẽ khâu và dán các bộ phận lại vào với nhau nha. Đầu tiên thì ta sẽ khâu phần mắt. Ta dùng len miêu cotton 50g màu đen để khâu phần mắt nha. Tiếp tục dùng len màu hồng để khâu phần miệng. Tiếp theo thì ta sẽ khâu phần tay. Điểm từ dưới lên, ta sẽ khâu phần tay ở hàng 14 và hàng 15.
Tiếp tục là phần đuôi, ta sẽ khâu ở hàng thứ 8. Tiếp theo thì ta sẽ khâu phần tai. Cuối cùng thì ta sẽ dùng keo để giãn phần lá sen và giãn phần tay vào nha. Sau khi mà đã khâu và dán xong hết thì ta sẽ tô thêm một chút mã hồng để vẽ chồn trông xinh xắn hơn nha.
Và đây là thành phẩm mà mọi người nhận được sau khi hoàn thành xong tất cả các bước. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và lắng nghe video của mình nha. Bye bye.